các bạn đã đến với video của Top Khám Phá. Trong cuộc đua làm chủ bầu trời, các máy bay chiến đấu ngày càng được cải tiến. Video hôm nay Top Khám Phá sẽ giới thiệu tới bạn 10 chiến cơ nguy hiểm nhất hành tinh. Lockheed Martin F-22 Raptor được mệnh danh là chim ăn thịt, là một máy bay tiêm kích chiến thuật tàng hình, một phi công, hai động cơ thuộc thế hệ thứ 5 được phát triển cho không quân Mỹ để thay thế cho các dòng F-15 Eagle và F-16 Fighting Falcon. Là sản phẩm của chương trình phát triển máy bay chiến thuật tiên tiến ATF, F-22 do hai nhà thầu Lockheed Martin và Boeing chế tạo nhằm chiếm ưu thế tuyệt đối trên không, nhưng cũng có khả năng tấn công mặt đất, tác chiến điện tử và tích hợp trí tuệ nhân tạo, năng lực không chiến ngoài tầm nhìn, biến nó trở thành siêu chiến đấu cơ không có đối thủ. F-22 Raptor chính thức có trong biên chế không quân Mỹ từ năm 2005, lần đầu tiên tham gia nhiệm vụ phá hủy bộ chỉ huy của quân khủng bố IS năm 2015, là một trong hai mẫu chiến đấu cơ thế hệ thứ 5 duy nhất trên thế giới đã đi vào biên chế và thực chiến. F-22 là một cấu phần quan trọng tạo sức mạnh không quân chiến thuật Mỹ nhờ kết hợp giữa khả năng tàng hình, độ cơ động cao, tích hợp nhiều thiết bị điện tử tinh vi và hệ thống vũ khí đầy uy lực. Vì chi phí sản xuất quá cao, khoảng 350 triệu đô la Mỹ một chiếc, nên hiện chỉ có 187 chiếc F-22 được chế tạo cho không lực Mỹ. MiG-31BM là phiên bản hiện đại hóa của dòng máy bay tiêm kích đánh trận hạng nặng. MiG-31 được chế tạo dưới thời Liên Xô, nhưng đến nay nó vẫn tỏ ra không hề lỗi thời dù đã phục vụ được gần nửa thế kỷ. Nó vẫn được xem là một trong những máy bay tiêm kích nguy hiểm nhất. Những tính năng của máy bay MiG-31 tới nay vẫn được coi là vô địch và không một máy bay chiến đấu nào đạt được. MiG-31 có thể đạt tốc độ cực đại 3.000 km/h hoặc tốc độ hành trình 2.500 km/h ở độ cao lớn hoặc 1.500 km/h ở độ cao thấp. MiG-31BM có tầm phát hiện mục tiêu trên không đến 320 km, có khả năng theo dõi liên tục 24 mục tiêu và dẫn đường tên lửa hạ 8 mục tiêu cùng lúc. Ngoài ra, radar mới cho phép MiG-31BM mang theo các loại tên lửa không đối đất thông minh, bom hàng không có điều khiển. Điều mà nguyên bản MiG-31 trước đây bị hạn chế chỉ mang tên lửa không đối không và bom không điều khiển. Su-35 là tiêm kích thế hệ 4++ hiện đại nhất của không quân Nga. Su-35 được trang bị radar với tầm trinh sát tới 400 km. Nguyên mẫu đầu tiên được ra mắt vào năm 1992 tại triển lãm hàng không quốc tế Farnborough ở Anh và trang bị cho không quân vũ trụ Nga từ năm 1995. Giữa những năm 2000, bằng các công nghệ tiên tiến, Sukhoi đã bắt đầu hiện đại hóa Su-35 thành máy bay tiêm kích thế hệ 4.5, theo đó cải tiến về hình dáng bên ngoài để Su-35 có tầm hoạt động, khả năng mang vũ khí, kết cấu, khả năng tàng hình cao hơn, sử dụng động cơ thế hệ mới, có lực đẩy và công suất mạnh hơn, các trang thiết bị điện tử hiện đại và mới hoàn toàn so với các dòng máy bay chiến đấu trước đó, và hỏa lực cực mạnh. Hiện Su-35 có trong biên chế không quân 4 nước. Nga từng triển khai một phi đội 4 chiếc Su-35S tại căn cứ Hammeimim với nhiệm vụ tuần tra không phận, bảo vệ máy bay Nga và Syria, không kích vị trí phiến quân và lực lượng đối lập. Thực chiến tại Syria cho thấy các ưu thế và một số nhược điểm của tiêm kích Su-35 khiến Nga quyết định tiếp tục nâng cấp hoàn thiện loại máy bay này. FA-18EF Super Hornet là xương sống của lực lượng không quân hải quân và thủy quân lực chiến của Mỹ. Chiến đấu cơ này được phát triển dựa trên phiên bản FA-18 Hornet. Nhà sản xuất McDonnell Douglas giới thiệu phiên bản mới và chuyển giao cho Hải quân Mỹ năm 1999. Theo National Interest, Super Hornet kế thừa đặc tính linh hoạt của phiên bản cũ, kết hợp với những nâng cấp về hệ thống điện tử cho phép nâng sức mạnh chiến đấu lên tầm cao mới. Chiến đấu cơ được trang bị những vũ khí hiện đại nhất như tên lửa không đối không tầm trung, bom dẫn đường laser, tên lửa chống bức xạ, đạn tấn công ngoài tầm phòng không điểm.
FA-18 có bán kính chiến đấu hơn 900 km với tốc độ tối đa trên 1.915 km/h, đưa nó trở thành công cụ hiệu quả để triển khai sức mạnh trên không của Hải quân Mỹ. Chiến đấu cơ F-35 do hãng Lockheed Martin thiết kế và phát triển dựa trên phiên bản máy bay X-35 trước đó. Đây là loại chiến đấu cơ tiêm kích đa năng tàng hình hiện đại và cơ động bậc nhất thế giới. Máy bay này được phát triển để thực hiện các nhiệm vụ như tấn công các mục tiêu trên mặt đất, trinh sát và phòng không. Các thông số kỹ thuật của F-35 cho thấy đây là một thế hệ máy bay tàng hình vượt bậc, có thể bay với tốc độ lên tới hơn 1.920 km/h. Vũ khí mà F-35 được trang bị cũng hết sức tối tân, bao gồm một khẩu pháo gắn từ 180 quả đạn đến 220 quả đạn tùy phiên bản nâng cấp. F-35 còn được trang bị tên lửa, bom nhiều hơn và một thùng nhiên liệu phụ. Trong thân máy bay, tối đa có 4 tên lửa đối không hoặc 2 tên lửa đối không và 2 tên lửa đối đất. Tập đoàn Lockheed Martin của Mỹ từng tự tin tuyên bố loại máy bay tiêm kích tàng hình F-35 mới của họ có thể tiêu diệt các hệ thống tên lửa phòng không S-300 của Nga, một trong những hệ thống tên lửa phòng không hiện đại nhất thế giới. J-20 là máy bay tiêm kích tàng hình thế hệ 5 do Tổ hợp Công nghiệp Quốc phòng Thành Đô sản xuất theo đơn đặt hàng của Không quân Giải phóng Nhân dân Trung Hoa, được các nhà hoạch định quân sự nước này kỳ vọng trở thành vũ khí tiên phong, rút ngắn khoảng cách công nghệ hàng không quân sự Trung Quốc với phương tiện chiến đấu thuộc biên chế không lực Mỹ. J-20 được thiết kế đặc biệt dành cho các nhiệm vụ đánh vào khả năng triển khai sức mạnh của không quân Mỹ ở Tây Thái Bình Dương, cũng như thực hiện hỗ trợ tiếp nhiên liệu, chỉ huy trên không, tình báo giám sát, thậm chí là mang theo tên lửa hành trình tầm xa để tấn công tàu sân bay Mỹ. Được coi là tinh hoa của người Pháp, chiến đấu cơ đa nhiệm 2 động cơ Dassault Rafale vốn được mệnh danh là Phượng Hoàng bầu trời, mang thiết kế cánh tam giác độc đáo cùng hệ thống điện tử hàng không tiên tiến, là một trong những tiêm kích hàng đầu thế giới. Chiến đấu cơ chủ lực của không quân Pháp, Dassault Rafale có thể thực hiện tất cả các nhiệm vụ của một chiến đấu cơ, chuyển đổi linh hoạt từ yêu cầu này sang trạng thái khác trong từng phi vụ. Một Rafale có thể thay thế được hoạt động của 7 loại máy bay. Rafale được chế tạo để hoạt động trên mọi căn cứ mặt đất và cả tàu sân bay của Hải quân Pháp. Với kiểu cánh tam giác truyền thống của hãng Dassault, Rafale có khả năng cơ động cực kỳ tốt trên không. Đây cũng chính là loại máy bay không kích các mục tiêu ở series vào năm 2018. Tương tự Airbus, Eurofighter Typhoon đánh dấu sự hợp tác mạnh mẽ của các quốc gia châu Âu trong lĩnh vực hàng không. Đây là máy bay chiến đấu duy nhất được sản xuất trên 4 dây chuyền khác nhau bởi 5 quốc gia Anh, Pháp, Ý, Đức và Tây Ban Nha. Thiết kế Eurofighter Typhoon là đặc trưng của dòng máy bay tiêm kích đa năng cánh tam giác, thực hiện một loạt nhiệm vụ khác nhau từ tuần tra, đánh chặn, bảo vệ không phận, chiếm ưu thế trên không đến tấn công mục tiêu mặt đất. Với trần bay 19.000 m, tầm hoạt động 1.390 km và vận tốc leo cao 315 m một giây, Eurofighter Typhoon được kỳ vọng sẽ trở thành đối thủ ngang tầm với các dòng chiến đấu cơ hiện đại của Nga, thậm chí là cả Mỹ. Được đưa vào biên chế không quân Liên bang Xô Viết từ năm 1985, Sukhoi Su-27 đến nay vẫn là một trong những chiến đấu cơ thành công nhất lịch sử. Dù có tuổi đời khá cao, song khả năng chiến đấu của Su-27 vẫn vô cùng đáng sợ. Nó có thể đạt vận tốc 800 m một giây và mang theo 8 tên lửa không đối không cùng một khối lượng bom khổng lồ. Đặc biệt, Su-27 nổi tiếng với khả năng cơ động trong phạm vi hẹp, thực hiện các kỹ thuật bay nhào lộn khó như động tác hổ mang Pugachev hay thậm chí là tắt động cơ đột ngột khi đang bổ nhào. Không quân Việt Nam hiện cũng sở hữu 12 chiếc Su-27
cùng với 36 chiếc Su-30 Mk2 là phiên bản nâng cấp của Su-27. Sukhoi Bak-FA-T-50 hay còn gọi là Su-57 là máy bay chiến đấu thế hệ thứ 5 của không quân Nga. Nó hứa hẹn giúp nước Nga giữ vững, kiểm soát bầu trời trong nửa thế kỷ tới. Su-57 được chế tạo với nhiều thành phần sử dụng vật liệu composite, tăng cường sự vững chắc kết cấu thân nhưng đảm bảo nhẹ, cơ động, tăng khả năng tàng hình và mang nhiều vũ khí hiện đại. Cách đây ít ngày, vào ngày 25 tháng 3 năm 2020, Bộ Quốc phòng Nga cho biết rằng họ đã thử nghiệm thành công chuyến bay Su-57 ở tốc độ tối đa. Theo Bộ Quốc phòng, phi công của lực lượng hàng không vũ trụ Nga đã hoàn toàn làm chủ máy bay trong tất cả các chế độ bay, bao gồm cả ở điều kiện độ cao tối đa và quá tải. Đừng quên chia sẻ cảm nhận của bạn ở phần bình luận bên dưới nhé! Và còn rất nhiều điều thú vị đang chờ đợi các bạn ở những video tiếp theo của Top Khám Phá. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại!